về quy hoạch chi tiết xây dựng để chuyển mục đích sử dụng đất nè và xây nhà ở, đề nghị ông bà nộp đơn xin cung cấp thông tin quy hoạch chi tiết tại tổ tiếp nhận hồ sơ Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi để biết thông tin nè. Đó, cái câu này mới là cái câu quan trọng nè. Cái câu này là cái câu quan trọng nhất. Ông Minh cho quý vị anh chị mình xem cái hiệu của dân cư nè. Đây, đất ở nông thôn kết hợp sản xuất. Đó là chi tiết xây dựng 1/2000 nha. 106 m nằm trong khu dân cư này. Còn cái màu này là đất ở nông thôn hiện hữu. Ok chưa? Thửa đất của mình có cái số thửa là 688 tờ bản đồ số 30, địa chỉ là xã Phú Mỹ Hưng, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Cái lô đất hôm nay là gần 1.600 m, có 106 m đất thổ cư nằm trong quy hoạch chi tiết xây dựng 1/2000 là khu dân cư nha quý vị. Mà giá chỉ có 2 tỷ 800 triệu đồng, còn bớt nha quý vị. Phải nói là một cái lô đất cực kỳ rẻ với diện tích quá là khủng đi. Gần 1.600 m2 có 106 m đất thổ cư. Đường thì 2 chiếc xe tải nữa nha. Mà giá đâu chỉ có 2 tỷ 800 triệu đồng, còn bớt quý vị không có nghe nhầm đâu. Còn mình xin kính chào toàn thể quý vị đã quay trở lại với thông tin mua bán nhà đất trên kênh YouTube Bất Động Sản Quang Minh, uy tín tạo niềm tin, luôn luôn đặt lợi ích khách hàng lên trên hết quý vị. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay trong cái video này Quang Minh giới thiệu đến toàn thể quý vị các anh chị mình một cái lô đất phải nói là cực kỳ rẻ luôn nha. Với cái diện tích lên đến là 1.590 m, đất trồng cây lâu năm. Trong cái 590 m này thì đã chuyển lên thổ cư là 106 m rồi quý vị, cập nhật trang sao nha. Tí nữa Quang Minh sẽ cung cấp cho quý vị các anh chị mình xem cái phần chuyển thổ cư. Thửa đất của mình có cái số thửa là 688 tờ bản đồ số 30, địa chỉ là xã Phú Mỹ Hưng, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Bây giờ là cái xã mới là thuộc xã An Nhân Tây nha quý vị. Như Quang Minh nói từ mấy cái video trước thì xã Phú Mỹ Hưng, xã An Phú và xã An Nhân Tây cũ của huyện Củ Chi thì đã sát nhập lại thành xã mới là xã An Nhân Tây thuộc thành phố Hồ Chí Minh. Đó, cái lô đất hôm nay là gần 1.600 m, có 106 m đất thổ cư nằm trong quy hoạch chi tiết xây dựng 1/2000 là khu dân cư nha quý vị. Được xin phép xây dựng hoàn công ra sổ hồng, tài sản gắn liền với đất là đàng hoàng nha. Mà giá chỉ có 2 tỷ 800 triệu đồng, còn bớt nha quý vị. Phải nói là một cái lô đất cực kỳ rẻ. Chủ đất này là cũng đang kẹt trong ngân hàng một ít, cho nên là đành chuyển nhượng lại cho toàn thể quý vị các anh chị mình ai có nhu cầu muốn sở hữu ha. Với diện tích quá là khủng đi, gần 1.600 m2 có 106 m đất thổ cư. Đường thì 2 chiếc xe tải nữa nha. Mà giá đâu chỉ có 2 tỷ 800 triệu đồng, còn bớt quý vị không có nghe nhầm đâu. Nếu quý vị các anh chị mình ai có thực sự muốn có nhu cầu mà muốn mua đất để làm nhà vườn, làm biệt thự thì cứ xem hết cái video này, Quang Minh sẽ cung cấp đầy đủ các cái thông tin về pháp lý giấy tờ cũng như là cái thông tin quy hoạch. Và Quang Minh sau cái phần mà cho xem cuốn quý vị các anh chị mình xem cuốn sổ cũng như là thông tin quy hoạch, cách Quang Minh sẽ cho quý vị mình xem cái vị trí xung quanh cái thửa đất ha. Vị trí cái thửa đất nằm trên cái con đường 2 chiếc xe tải nối nhau nha. Đó, đây là cái trang thông tin cái thửa đất của mình ha. 1.590 m. Sổ này là mới cấp ngày 21 tháng 2 năm 2024, sổ mới đàng hoàng quý vị. Rất tuyệt vời. Lâu lâu có một lô chủ đang kẹt tiền, cho nên là gửi Quang Minh, muốn Quang Minh làm cái video này để cung cấp đến toàn thể quý khách hàng. Nếu mà ai có nhu cầu thực sự thì không nên bỏ qua cái lô đất này nha các anh chị. Và đây là cái bản vẽ hiện trạng của thửa đất. Lô đất mình có cái chiều ngang là 15 m theo cái mặt tiền đường trải đá này nha quý vị. Cái sổ này là cấp năm 2024 tháng 2 thì lúc đó là còn là đường trải đá. Khi mà
cuối năm 2024 đầu năm 2025 á, thì nhà nước đã làm cái con đường lại là đường thành đường bê tông hóa rồi nha quý vị. Bây giờ là đường bê tông, hai chiếc xe tải né nhau nha, đường rất là đẹp rồi, hai bên có cống thoát nước hết rồi quý vị. Chiều dài lô đất này là 104 m, cái cạnh bên đây là cạnh này là 107 m. Tọa độ XY nè quý vị, đó, từ 1 đến 2 là 104, còn từ 4 đến 5 là 107. Chiều ngang phía trước là 10 m 11 với cộng với 5 m 30 là chiều ngang phía trước, là cái độ xéo cộng lại thành là 15 m 41, còn phía sau là 15 cây vuông là 15 m 01. Nói chung là đất mình không có bị tóp hậu nha quý vị, tại vì cái đoạn này là xéo theo đường này, chứ thực tế nếu kê vuông qua thì nó cũng vẫn là 15 m thôi, khá là đẹp. Lô đất gần 1.600 m mà 2,8 tỷ còn bớt, quý vị không có nghe nhầm đâu nha. Bây giờ con Minh sẽ kiểm tra cái cho quý vị các anh chị mình xem cái thông tin quy hoạch. Quên nữa, đây cái phần là chuyển mục đích sử dụng đất này quý vị. Chuyển mục đích sử dụng 106 m² từ đất trồng cây lâu năm thành đất ở tại nông thôn theo quyết định số ra đây ngày 14 tháng 10 năm 2024. Khi làm cái hồ sơ chuyển mục đích đó là ngày 14 tháng 10, mà tới ngày 4 tháng 2 năm 2025 mới ra được cái thổ cư này quý vị, là 4 tháng. Nói chung là chuyển 4 tháng thì cũng hơi lâu, con mình làm thì nhanh hơn cái thời gian này, 4 tháng thì cũng hơi lâu. Bây giờ con mình sẽ cho quý vị các anh chị mình xem biết cái thông tin quy hoạch chi tiết xây dựng 1/2000 nha. Còn mình cung cấp luôn cho quý vị các anh chị mình an tâm. Đó, đất giá rẻ, diện tích nhiều, đường lớn mà lại có quy hoạch chi tiết xây dựng 1/2000 hẳn hoi thì các anh chị mình an tâm nha. Quý vị nên nhớ cho Quang Minh rằng là nếu quý vị các anh chị mình đi mua đất mua nhà mà cứ căn cứ áp dụng cái quy hoạch chi tiết 1/10.000 á, đó là 1/10.000 là cái kế hoạch sử dụng đất của thành phố. Ví dụ là đến năm 2030 á, thì có thể là cái kế hoạch đó thành phố có thể là thay đổi. Đó, từ phủ hầm nó ra là không phủ hầm, hoặc là có phủ hầm là có chức năng đất ở, nhưng khi vào chi tiết xây dựng 1/2000 lại là dính quy hoạch cây xanh, quy hoạch trường học, công trình công cộng hay là đường giao thông. Nói chung là rất là nhiều tiềm ẩn rủi ro trong cái 1/10.000 đó. Cho nên là đừng có nói là mua có phủ hầm có chức năng ở rồi á thì mình an tâm mình mua, không có đâu. Quang Minh cho quý vị các anh chị mình xem một cái tờ văn bản, có nghĩa là người mua đất á, chủ đất người ta yêu cầu là văn phòng đăng ký đất đai trả lời bằng văn bản á. Nhiều lúc có những khách hàng như Quang Minh á, chỉ đất anh nói là anh muốn Quang Minh giúp cho anh cho chị là lên huyện trả lời bằng văn bản đàng hoàng để cho mình an tâm. Cái đó cũng chưa an tâm đâu quý vị. Đó là trả lời bằng văn bản là căn cứ trên cái kế hoạch sử dụng đất 1 tỷ lệ 1/10.000 thôi, chứ chưa có cái quy hoạch chi tiết đâu. Đây nè, con Minh cho quý vị các anh chị mình xem nè, đây là một cái văn bản nha, về việc cung cấp thông tin quy hoạch sử dụng đất nè. Văn phòng đăng ký đất đai thành phố Hồ Chí Minh chi nhánh huyện Củ Chi nè, năm 2021, kính gửi ông bà ABC địa chỉ nè, chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Củ Chi có nhận được hồ sơ yêu cầu cung cấp thông tin quy hoạch sử dụng đất đối với phần đất thuộc thửa. Đó, thuộc thửa bao nhiêu đây, tờ bản đồ Quang Minh là xin phép che, nhưng cái này lại là cái này là tế nhị, Quang Minh không có lộ thông tin trên đây được. Đó là ví dụ là số thửa bao nhiêu, tờ bản đồ bao nhiêu nè, theo tài liệu bản đồ năm 2004 nè, bộ địa chính nè, xã Phước Hiệp, đó, huyện Củ Chi. Qua kiểm tra tài liệu nè, bản đồ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Củ Chi có nội dung trả lời như sau: căn cứ điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất đến năm 2020 đó, và kế hoạch sử dụng đất năm đầu của điều chỉnh quy hoạch huyện Củ Chi được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt tại quyết định số 3051 QD UBND ngày 22 tháng 7 năm 2019 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nè. Phần đất nêu trên thuộc quy hoạch đất ở. Đó, quy hoạch đất ở nè, ngay chỗ cái con chuột Quang Minh lăn lăn đây. Thấy là quy hoạch đất ở là ngon lành cành đào rồi ha. Cứ thế mà mua. Rồi sau này khi mà
xin phép xây dựng qua áp dụng quy hoạch chi tiết xây dựng 1/2000 là thôi hỏi ôi rồi bó tay. Có những cái trả lời về văn bản này là 1/10.000 phủ hồng đất ở, thì khi qua chi tiết xây dựng 1/2000 thì cũng là có những thửa là vẫn đất ở có quy hoạch chi tiết đàng hoàng, nhưng mà có những thửa là không nha quý vị. Đó, cho nên là Quang Minh lưu ý cho quý khách hàng xem kênh bất động sản Quang Minh là những cái vấn đề cần thiết như thế này. Đó, phần đất nêu trên là thuộc quy hoạch đất ở rồi ha, nhưng mà một cái ý này nữa nè, về quy hoạch chi tiết xây dựng đó quý vị nên lưu ý kỹ cái vấn đề này nè, về quy hoạch chi tiết xây dựng để chuyển mục đích sử dụng đất nè và xây nhà ở. Đó, hai cái này là quan trọng nè. Ví dụ mình mua cái lô đất mà 1/10.000 đi, 1/10.000 mà chưa có đất ở đi, thì muốn chuyển qua đất ở là để chuyển mục đích sử dụng đất nè và xây nhà ở nè, đề nghị ông bà nộp đơn xin cung cấp thông tin quy hoạch chi tiết tại tổ tiếp nhận hồ sơ Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi để biết thông tin nè. Đó, cái câu này mới là cái câu quan trọng nè, cái câu này là cái câu quan trọng nhất. Cho nên là nhiều khách hàng mà khi mà có cái trả lời bằng văn bản mà nêu rằng là đây là đất ở rồi cứ xuống tiền mua, thì sau này chuyển mục đích lên cái tổ ủy ban nè, cái về nộp đơn xin cung cấp thông tin quy hoạch nè. Đó, tại sao nếu mà đất ở rồi mà tại sao mà về quy hoạch chi tiết xây dựng. Đó, cái văn phòng đất đai này người ta vẫn nói rõ như vậy mà nè, văn phòng đăng ký đất đai nè. Đó, cái khu này là có chức năng đất ở rồi, nhưng mà về quy hoạch chi tiết xây dựng có nghĩa là chi tiết xây dựng 1/2000 này, 1/500 nè, hoặc là 1/5000 chẳng hạn đi, là để chuyển mục đích sử dụng đất và xây nhà ở, thì đề nghị ông bà nộp đơn xin cung cấp thông tin quy hoạch chi tiết tại tổ tiếp nhận hồ sơ Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi để biết thêm thông tin. Đó, khi nộp cái hồ sơ vô xin chuyển mục đích thì bên đây người ta nói rằng là có đất ở, nhưng mà về qua cái quy hoạch chi tiết xây dựng 1/2000 là ở đây là bị quy hoạch cây xanh, bây giờ tôi không có cho ông bà chuyển, tôi không có cho ông bà xây nhà, thì lúc đó rồi làm gì cái văn bản này, trả lời văn bản người ta có ghi rất là rõ ràng rồi. Do quý vị các anh chị mình không có tìm hiểu kỹ mình mua chứ đâu có đổ thừa ai được, đúng không? Đó, cho nên là hôm nay Quang Minh có nhiều khách hàng á, là dính trong cái trường hợp này, cho nên là Quang Minh chưa có cái thời gian, chưa có dịp, không có cung cấp lên đây cho quý vị các anh chị mình biết. Hôm nay là có thời gian tiện có một cái lô đất rẻ đây rồi, Quang Minh mới thông tin cho quý vị các anh chị mình nắm. Nhiều lúc quý vị mà khi nói đất rẻ mà không có cho xem sổ này, không có cho xem cái thông tin quy hoạch, thì có nhiều khách hàng nói chắc cái miếng đất đó là bị quy hoạch hay là đường dự phóng hoặc là cái đường nhỏ xíu đó, mới chào cái giá ra vậy, chứ làm gì có cái giá đó. Nhưng mà Quang Minh là thực tế Quang Minh cho biết là cái cuốn sổ này, cho biết cái thông tin quy hoạch chi tiết xây dựng 1/2000 và vị trí cái lô đất nằm ở con đường nào, hẻm ra làm sao đó, dân cư như thế nào, Quang Minh đều cung cấp hết. Mong rằng, hy vọng là khi xem video này quý vị các anh chị mình nhớ cho Quang Minh xin một like đi, để khích lệ cái tinh thần Quang Minh làm những cái video tiếp theo hay và ý nghĩa và đất đẹp giá rẻ cho quý vị các anh chị mình xem tham khảo. Có cái gì hay, có cái gì mà biến động thì Quang Minh sẽ cung cấp cho quý vị các anh chị mình nắm, mình biết, để mình khi mua nhà đất mình tránh mua những cái thửa đất mà nó chưa có cái quy hoạch chi tiết xây dựng, để mình lỡ mình mua rồi là rất là buồn trong cái vấn đề đó quý vị. Đó, và nhớ đăng ký kênh Quang Minh nha, đăng ký kênh, bật cái chuông thông báo lên khi Quang Minh làm video up lên kênh thì quý vị các anh chị mình sẽ xem trên kênh bất động sản Quang Minh có nhiều cái nó hay lắm, và có nhiều cái nó ý nghĩa. Nếu mà mình không mua mình cũng biết được cái thông tin, mình tư vấn cho anh em bạn bè hay cho người nhà mình cũng rất là hữu ích quý vị. Thật sự Quang Minh làm ăn là làm về vấn đề môi giới thì nó đặt cái tâm lên hàng đầu. Cái gì là mình chỉ khách hàng mua một cái lô đất, ví dụ mình kiếm 10-20 triệu, nhưng mà phải là đồng tiền sạch, đồng tiền mồ hôi bằng xương máu nước mắt của mình, về cái công sức của mình, chứ không thể nào mà những cái thửa đất nó không ok, nó không có chi tiết mà nói rằng là cái anh cứ mua đi tôi chỉ mục đích cho, rồi anh mua đi tôi xây nhà tôi xin phép xây dựng cho, là không có. Mình không dám hứa chuyện đó. Khi nào cái nào chắc chắn
chắn là Quang Minh mới hứa. Ví dụ như cái thửa đất này các anh chị mình mua, ví dụ như cái thửa đất này các anh chị mình mua á, khi mà mua á thì Quang Minh sẽ hỗ trợ cho quý vị các anh chị mình đăng bộ sang tên này tại Ủy ban nhân dân huyện này, ra tên đàng hoàng. Muốn xin giấy phép xây dựng Quang Minh sẽ xin giấy phép xây dựng cho. Muốn hoàn công ra tài sản gắn liền với đất Quang Minh đều là đáp ứng đủ hết. Đó, hỗ trợ cho khách hàng rất nhiệt tình, nhanh gọn lẹ luôn. Ok chưa? Rồi, không làm mất thời gian quý vị nữa, bây giờ Quang Minh kiểm tra cái thông tin quy hoạch nha. Tờ bản đồ số 30, thửa đất số 688. Đầu tiên là Quang Minh vào cái bản đồ xã của Phú Mỹ Hưng nè. Tờ bản đồ 30. Thửa 688. Đây. Thửa 688 này quý vị. Đó, trên file quy hoạch là để đường đất nhưng mà hiện tại bây giờ là đường bê tông rồi nè. Đó, cái đoạn ẹo bên trước này khá giống nhau ha. Vô là thấy liền. Ở ngoài đây là đường trung lập nè quý vị. Cái hướng ở ngoài này là hướng đường trung lập nha. Còn mình sẽ copy cái thửa đất này. Chia sẻ lại cái vấn đề mà mua dính đất quy hoạch thì nhiều lúc Quang Minh có nhiều khách hàng gửi lại cho Quang Minh, không phải là Quang Minh chỉ mua mà mua của một bên môi giới anh chị nào khác hoặc là người nhà người thân gì giới thiệu mua mà sau này nhờ Quang Minh bán thì thực sự Quang Minh muốn bán nhưng Quang Minh không có cách nào mà đăng tin hoặc là làm video những cái thửa đất như vậy. Tại Quang Minh làm là đều nằm trong quy hoạch, có chi tiết xây dựng 1/2000 hết, Quang Minh mới làm. Và đất phải rẻ, giá phải phù hợp với thị trường, và rẻ thị trường Quang Minh mới làm quý vị. Quang Minh copy thửa đất này, Quang Minh vào cái ranh, kiểm tra cái thông tin quy hoạch của một cái thửa đất ở trên Củ Chi gồm 3 bước. Và bản đồ của xã vào cái ranh quy hoạch. Đó, như cái thửa đất của mình là có quy hoạch chi tiết xây dựng là từ đây nè, còn phía sau đây là đất trồng cây hàng năm nè. Nhưng mà cái phần này là diện tích cũng khá nhiều rồi quý vị. Thửa 688 đây. Quy hoạch xây dựng nông thôn mới nè, xã Phú Mỹ Hưng nè, điểm dân cư nông thôn số 3 nè, số 104 nè. Quang Minh sẽ vào cái chi tiết 1/2000 mới nhất đây. Số 104. Nó sẽ lòi ra cái quy hoạch chi tiết xây dựng liền chứ có gì đâu. Nhiều lúc các anh chị mình biết kênh Quang Minh khá là lâu rồi. Có nhiều anh chị trước khi mua cũng nhờ Quang Minh kiểm tra cái thông tin quy hoạch. Có nhiều anh chị thì nhiều lúc quên cái rồi không biết như thế nào, đi mua dính quy hoạch thiệt. Quang Minh thấy cũng buồn thật. Bỏ tiền tỷ ra mua đất dính quy hoạch, ăn ngon sao được, ngủ yên sao được. Đây, đường ở ngoài đây là đường trung lập, là khu này là khu dân cư hiện hữu nè quý vị. Như ngoài đường trung lập đây, như đó, bên đây là đường khu dân cư hiện hữu, bên đây là dân cư kết hợp nha. Trên cùng một con đường, mật độ dân cư là giống nhau, mà bên đây là dân cư kết hợp sản xuất, bên đây là khu dân cư hiện hữu. Lô đất của mình là nằm trong khu dân cư kết hợp sản xuất nè. Cái phần mà nằm trong khu dân cư kết hợp sản xuất này Quang Minh đo luôn cho quý vị các anh chị mình xem là nó nằm trong đây. Cái chiều dài được bao nhiêu? 75 m. Đó, 75 ngang 15, sâu 75 thì nó hơn 1000 m nằm trong thổ cư rồi. Đó, còn ví dụ các anh chị mình cứ nói đất này nó sao nó dài quá. Ví dụ giờ nó dài, ví dụ giờ mình tính cái 2,8 tỷ này bán là nằm trong khu dân cư kết hợp sản xuất này đi. Còn cái phần đây phía sau đây khách hàng chủ đất người ta tặng cho mình, người ta không có tính tiền cũng được nữa. Đúng không? Giờ 2,8 tỷ mà quý vị hơn 1000 m mà đất ở Củ Chi mà có khu dân cư đường xá hẳn hoi thì cũng không phải là dễ tìm đâu, trong khi có thổ cư nữa. Quý vị các anh chị mình cứ nghĩ dài nhưng mà mình cũng sử dụng chứ ai. Sau này mình bây giờ vậy chứ sau này dân cư ở đông rồi tất đất tất vàng. Bây giờ mình về mình làm cái nhà vườn phía trước mình sau mình cũng trồng cây ăn trái rồi này kia, chăn nuôi rồi này kia thì cũng có cái thú vui trong cái cuộc sống hàng ngày của mình. Chứ bây giờ thấy vậy á, chứ sau này tất đất tất vàng á quý vị, không phải là đơn giản đâu. Đó, còn mình cho quý vị anh chị mình xem cái hiệu của dân cư này. Đây, đất ở nông thôn kết hợp sản xuất. Đó là chi tiết xây dựng 1/2000 nha, 106 m.
nằm trong khu dân cư này. Còn cái màu này là đất ở nông thôn hiện hữu. Ok chưa? Ở ngoài đây có một lô bữa trước con mình có lưu lại đây, cái lô này hình như là của bà chị ở Gò Vấp này, ngang hình như 7 mét thì sao á. Bà chị này cũng đòi bán là 2,8 tỷ, 2,9 tỷ gì nè. Này 7 mét, 7 mét 1 nè. Này nó xéo cái vuông qua là 7 mét à. Lô này có 150 mét đất thổ cư. Đúng là 150 mét đất thổ cư nè. Cái giá cũng là 2,8 tỷ, 2,9 tỷ á. Cái bà chị này bà mua cũng khá là lâu rồi ở Gò Vấp nè. Bây giờ gửi cho Quang Minh bán lại nè. 406 mét vuông. Mặt tiền đường Trung Lập là cái đường chính ở ngoài quý vị, đường lớn ở ngoài á, đường nào là ở ngoài đây nè. Đó thì cái diện tích có 400 mấy thôi. Nó chỉ có bằng 1/4 của cái thửa đất ở bên trong á, mà trong khi giá tiền là bằng nhau. Đó. Tiền nào của đó quý vị. Các anh chị nhiều lúc các anh chị mình muốn mà đất rộng mà đường bự nữa là giá rẻ thì Quang Minh cũng xin thua chịu. Giá lô đất này là Quang Minh nói thật là rẻ rồi. Nếu quý vị các anh chị mình mà chê cao nữa thì Quang Minh không biết tìm ở đâu ra có cái lô thứ hai để cho mình mua, mình sử dụng cho diện tích cho được nhiều. Có điều là ở đây nó phải nói là nó hơi xa hơn các cái xã khác thôi. Ví dụ Tân Phú Trung, Phú Hòa Đông, rồi Tân Thạnh Đông, Tân Thạnh Tây, rồi Phước Vĩnh An, Tân Thông Hội, rồi đất dưới đó bây giờ nó mắc lắm quý vị. Đó, 2 tỷ mấy không có mua được mà muốn miếng đất mà rộng để làm nhà vườn cho nó thoải mái đâu. Mình chịu khó mình đi xa tí xíu mới có cái thửa đất nó rộng hơn. Ok nha. Đó là những cái thông tin Quang Minh cung cấp cho quý vị, vậy là cũng khá là chi tiết rồi. Bây giờ Quang Minh sẽ review sơ ngay cái vị trí đất Quang Minh đi ra cái đường Trung Lập này nè, cho quý vị các anh chị mình tham quan để mình xem cái mật độ dân cư ở đây có đông đúc hay không, có những cái gì tiềm năng và có những cái tiện ích gì. Nói chung là ở đây là tiện ích thì nó cũng tạm được thôi quý vị. Đó, chứ còn Quang Minh nói là đầy đủ tất cả các tiện ích thì không có. Nói chung là cũng được, cũng có chợ, cũng có trường học cấp 1, cấp 2, cấp 3 này, ví dụ là đi cũng hơi xa một tí. Chứ bây giờ các xã trên Củ Chi Cũ, huyện Củ Chi Cũ thì xã nào cũng có trường cấp 2, cấp 3 hết quý vị. Không có cái xã nào mà không có trường cấp 3, mà không có xã nào không có trường cấp 2 hết. Rồi cuộc xã nào cũng có chợ, cũng có này kia ABC. Cái hướng của cái lô đất này là có cái hướng là gần như là nó đông nhiều mà nó lệch về nam nha quý vị. Coi như là hướng đông nam mà nó tránh đông hơn nhiều hơn. Đó là cái hướng. Rồi tiếp theo Quang Minh sẽ cho quý vị các anh chị mình xem cái vị trí ngay cái lô đất Quang Minh giới thiệu trong cái video ngày hôm nay ha. Chính xác là cái hình ảnh thực tế là cái lô đất của mình là lô này. Đó, hai bên là có tường rào và trồng trụ giăng lưới kẽm gai hết rồi. Đường này là đường đi thăm nha quý vị. Đó, như Quang Minh đã nói là hiện tại đường là đường bê tông, 2 chiếc xe tải né nhau rồi. Đây là những cái hình ảnh đối diện nha. Con đường này là một sẹt của đường Trung Lập, từ đây mà chạy ra đường Trung Lập đó, nó có khoảng 300 mét thôi. Cái đoạn đây thì nó cũng ít nhà, chứ đi ra khoảng tầm 30-40 mét qua cái khúc cua này là nhà ngoài đó cũng nhiều lắm quý vị. Đó, đất bằng phẳng cao ráo ha, rất là đẹp, vuông vức luôn. Chị mình mua lô này về làm xin giấy phép làm xây cái nhà vườn khoảng tầm 100 mét vuông là cũng ok rồi. Trong hình ảnh xung quanh này nói như vậy thôi, cũng không có gì, Quang Minh cũng không có cái gì mà phải quay nhiều trong cái vị trí này. Trời nó cũng đang mưa nữa cho nên Quang Minh cũng không có tiện đi ra phía sau. Cách một cái đám đất trống đối diện đây, cách một đám đất trống là phía bên kia, xa bên kia là có mấy cái nhà vườn mà bên đó. Đường này đi vô trong nữa là cũng đi, đường này cũng đi vô trong rồi cũng đi ra lại đường Trung Lập luôn nha các anh chị. Đó, xung quanh là khá là sạch sẽ ha. Bây giờ từ ngay vị trí đất đây, còn mình sẽ đi ra cái hướng đường Trung Lập cho quý vị các anh chị mình tham quan, mình hình dung được cái mật độ dân cư ở đây nha. Let's go. Chạy ra mấy trăm mét thì gặp đường Trung Lập rồi.
Hiện tại trời đang chuyển mưa quý vị, nhưng mà Quang Minh thấy lô đất đẹp mà giá cũng hời quá, Quang Minh tranh thủ trưa hôm nay lên review cái miếng đất này cho quý vị các anh chị mình xem. Qua khúc cua này là bắt đầu nhà đông rồi. Này, bắt đầu từ đây là có nhà thưa ra tới ngoài đường Trung Lập rồi các anh chị. Đó, bên phải có nhà này, bên trái có nhà, nói chung nhà đây cũng nhiều. Đó, nhà không chứ bộ đâu phải là đất trống không đâu. Nói chung mình chịu khó mình đi xa xa tí xíu vậy mới có cái diện tích mà gần 1.600 m² mà cái giá chưa đầy 3 tỷ, có 2,8 tỷ mà còn bớt nữa quý vị. Chứ bây giờ các anh chị mình muốn mà cầm cái cục đất này mày về Tân Phú Trung rồi Phước Vĩnh An, Tân Thông Hội thì làm gì mà có cái giá này được. Nói chung là tiền nào của đó thôi. Nhưng mà so với cái thị trường thì hiện tại bây giờ cái lô đất này Quang Minh cảm giác là vẫn hời, vẫn rẻ. Không có tìm được mà hơn 2 tỷ mà gần 1.600 m² này đâu. Ở ngoài đây nhà cửa cũng khá là nhiều. Tới mặt tiền đường Trung Lập rồi đây. Cái đoạn trong thì nhà hơi thưa chứ ngoài đây nhà cũng đông lắm quý vị. Đây đường Trung Lập đây. Cái con đường này có cái tên cái con đường là đường Nguyễn Thị Vui nha. Đây, Nguyễn Thị Vui. Một sẹt của đường Trung Lập. Nếu mà bây giờ mà rẽ trái á, là đi lên đường trên đó là đường tỉnh lộ 6 quý vị. Tỉnh lộ 6. Còn bây giờ Quang Minh rẽ phải ha, rẽ phải theo cái con đường Trung Lập này. Trên cái con đường Trung Lập này, nếu quý vị các anh chị mình muốn mặt tiền đường Trung Lập thì Quang Minh có rất là nhiều sản phẩm nha. Ở xã Trung Lập Thượng á, Trung Lập Thượng thì nó gần hơn. Ở đây bây giờ hiện tại ở đây là xã này là xã Phú Mỹ Hưng. Trên con đường Trung Lập này Quang Minh có một lô bữa Quang Minh làm rồi nè, là ngang là 14 m, 13 m mấy, dài cũng trăm hơn. Nó 1.333 m. Vừa rồi Quang Minh cũng chuyển cho cái ông anh đó là 100, hình như chuyển là 132 m đất ở. Hiện tại anh cũng đang kêu bán. Giá đâu đó trên dưới 6 tỷ quý vị. Mặt tiền đường Trung Lập này. Ở ngoài đây là nhà vườn biệt thự là quá trời ngoài đây nè. Còn mình cũng xin cảm ơn toàn thể quý vị các anh chị đã dành chút ít thời gian quan tâm Quang Minh chia sẻ những cái lô đất đẹp, giá rẻ và những cái thông tin rất là bổ ích. Đây, cái lô đất nãy Quang Minh nói là 1.333 m nè, nằm ngay kế cái nhà vườn này. Nếu quý vị các anh chị mình quan tâm cái lô đất này thì cứ vào Zalo, Quang Minh sẽ gửi thông tin pháp lý cũng như là thông tin quy hoạch cung cấp cho quý vị các anh chị mình xem. Và đừng quên cho Quang Minh xin một like cũng như là đăng ký kênh Quang Minh để cập nhật những cái thông tin nóng nhất mới nhất từ kênh bất động sản Quang Minh. Quang Minh xin kính chào và hẹn gặp lại.